Welcome back to T Official. Lần này cùng mình khám phá thiên nhiên nơi phố thị ở Washington bằng hành trình đi bộ qua cầu 520, cách nhà mình khoảng 5 phút lái xe. Trước khi đi, tụi mình xem sơ qua lịch sử hình thành những khu vực hai bên phía đông và tây của cây cầu từ những năm 1800 cho tới 2006. Anh ơi, chuẩn bị lên đường nào. Xuống núi. Rất nhiều người đi chạy đạp xe. A lot of bikers today. Phía hai đầu cầu là những mảng tường được xây để giảm tiếng ồn xe cộ ảnh hưởng đến hai bên khu dân cư. Cầu 520 băng qua hồ Washington, nối thành phố Bellevue với thành phố Seattle. Đây là cây cầu nổi thứ 5 được hoàn thành ở bang Washington năm 2016 với phần nổi dài 2.350 m. Đây là cây cầu nổi dài và rộng nhất thế giới tính đến thời điểm hiện tại. Nay trời đẹp cho nên là rất nhiều người mang thuyền ra ngoài á. Ở Washington thì chỉ có mấy tháng, mùa hè là thời tiết rất là đẹp thôi. Cho nên ai cũng tranh thủ để đi ra để tận hưởng không khí và thời tiết đẹp. Bình thường là xe ô tô chạy ở làn ngoài phía bên ngoài này, mà hôm nay cầu đóng cửa cho nên là rất là yên tĩnh. Điểm hay về thiết kế cây cầu mình thấy là đi một đoạn lại có chỗ để người đi bộ và xe đạp dừng chân nghỉ ngơi. Mỗi trạm nghỉ có bảng thông tin về cây cầu, các khu đô thị dân cư và thiên nhiên quanh hồ. Bảng này giới thiệu các điểm thú vị xung quanh cầu 520, ví dụ như làng đại học, các khu dân cư và công viên công cộng. Đoạn này là bảng giới thiệu về công nghệ, kỹ thuật xây dựng cầu nổi, tiếng Anh là floating bridge. Vì hồ Washington sâu những hơn 60 m và đất dưới đáy hồ thuộc loại rất mềm. Với độ sâu như thế và để đảm bảo lưu thông của các phương tiện đường thủy, nếu xây trụ đỡ bình thường thì chúng phải cao hơn 182 m, một bài toán khá khó khăn và tốn kém. Vậy nên công nghệ cầu nổi là lựa chọn tối ưu nhất. Cây cầu này được nâng giữ bởi 77 khối bê tông rỗng hay còn gọi là phao nổi, tiếng Anh là pontoon. Cùng tìm hiểu quá trình tạo ra phao nổi nào. Bước đầu là tạo khuôn. Bước 2, các tấm bê tông được xếp trong khuôn thành cấu trúc những buồng rỗng. Mỗi buồng sẽ tự đóng kín lại để giảm rủi ro cả phao bị chìm nếu một buồng nào đó bị nước vào. Tiếp theo bước 3, bê tông được đổ tạo hình các tường bao quanh phía ngoài và các mấu kết nối. Bước 4 và 5 là xây dựng, kết cấu thanh cốt thép và đổ bê tông cho mặt trên của phao nổi. Cuối cùng bước 6, tháo rời các khuôn tường và thực hiện dự ứng lực để tạo sức bền cho phao nổi. Mình thấy công nghệ rất hay và có chút gì đấy hơi giống xếp hình Lego nhỉ? Mọi người có thể thấy là hôm nay cầu đóng cửa cho nên là cảnh sát đứng ở ngay phía kia để chặn xe ha, để lỡ như có xe nào mà thông qua thì họ chặn lại. Đi trên cầu, mình có thể thấy được khá nhiều các thành phố. Phía đông bên này là thành phố Bellevue, nhà của Bill Gates và nhiều tỷ phú nằm dọc bờ sông này. Lên phía trên phía bắc là thành phố Kirkland. Phía trên nữa là thành phố Bothell và Kenmore. Sang phía bờ tây bên này, chạy dọc từ bắc xuống nam là thành phố Seattle. Trên đường, mình bắt gặp một em chim hải âu, tiếng Anh là seagull. Em cũng đang ngó nghiêng xung quanh giống mình ghê. Một điểm thiết kế nữa mình để ý là nền đường được xây nghiêng thoai thoải để dẫn nước theo các lỗ trống chảy xuống hồ, tránh trường hợp nước mưa bị đọng lại trên mặt đường. Ở đây mưa khá nhiều quanh năm nên điểm này rất quan trọng để đảm bảo an toàn cho xe vận chuyển với tốc độ hơn 90 km/h. Ở Mỹ, khá nhiều camera được gắn trên đường. Ngoài việc kiểm soát tốc độ và việc chấp hành an toàn giao thông, các camera được dùng để theo dõi tình trạng kẹt xe và mật độ lưu thông trên các tuyến đường để người tham gia giao thông biết tình hình qua radio hay tin tức trên TV. Trời đẹp, mọi người đang ra chơi jet ski.
Bảng thông tin này giới thiệu các loài cá sinh sống trong khu vực hồ Washington. Ở đây có đến khoảng 4 loại cá hồi khác nhau, gọi chung tiếng Anh là salmon, và có cả cá chép nữa. Cá chép trong tiếng Anh gọi là carp các bạn nhé. Thêm một điểm hay nữa ở đây là sự kết hợp hài hòa giữa thiết kế công trình của con người và sự tồn tại hiện hữu của môi trường thiên nhiên. Một điển hình là việc đặt các tấm dốc bằng sắt dành riêng cho các loài chim nước trong các đầm ổn định phao như thế này. Khi các chú chim lỡ bay vào đầm, chúng có thể di chuyển lên các tấm dốc, lên trên cạn cho khô cánh và tiếp tục bay đi. Cây cầu có tác động đặc biệt lên mặt nước của hồ. Tùy theo tốc độ và hướng gió, cây cầu đóng vai trò như một vật cản gió tạo ra hiệu ứng một bên cầu nước khá nhấp nhô, còn bên còn lại phía bên kia thì mặt nước rất êm đềm. Phía kia là trung tâm thành phố Bellevue. Đi bộ trên đây làm mình nhớ đến thời còn đi học. Mỗi ngày mình đều đi xe bus từ phía bên kia của thành phố chạy qua cây cầu này để đến trường đại học Washington. Phía xa xa kia là sân vận động của trường. Nguyên khu vực này được gọi là làng đại học, tiếng Anh là University Village. Gia đình nào mà có tàu, có thuyền thì cuối tuần ra sông chơi. Thuyền này chắc phải chở được cả mười mấy người ha. Có một người đang chèo thuyền kayak. Và ở đây có một anh chàng đang ăn. Anh ăn gì á? Pepperoni, turkey. Và sau đó lại tiếp tục ăn món bánh gấu yêu thích. Lúc đi học, mình cũng hay cùng bạn bè rủ nhau đi chèo thuyền kayak từ bên phía trường đại học qua khu đầm dưới cầu như thế này. Đây là công viên vườn sinh thái hay là vườn thực vật gì đấy của Washington ở ngay Seattle. Hôm nay trời đẹp cho nên rất nhiều gia đình cho con, cho thú cưng đi bộ ở trong này. Mọi người thấy trái berry này đẹp không? Màu đỏ trái berry đẹp quá không? Không biết có ăn được không? Chắc không ăn được quá. Loại này là blackberry này. Đây là blackberry với raspberry này. Rất là nhỏ thôi. Này còn đang xanh này. Rất là nhiều các bạn trẻ ra đây chơi thể thao. Meriam Waterfront Trail. Nay mọi người ra tập nắng quá chừng luôn. Trẻ con ra đây chơi đạp xe đạp. Thanh niên thì chèo thuyền, floating. Đủ các loại hoạt động hết. Em bé dễ thương lắm. Mọi người cũng
cũng đeo mặt nạ rồi cố gắng để cách xa nhau. Rất nhiều người đang floating ngoài kia. Ngồi đây hóng gió một chút xíu. Trời đẹp quá, thời tiết đẹp quá. Hello. Nhiều người ra đây để câu cá hả? Chuẩn bị soi sóng. Chuẩn bị sóng. Oh yeah, you may have a fish here. Oh, có cá. It's a perch. Oh no. Rớt rồi. Rồi xong khi mà tụi mình đi câu cá ở ngoài bờ hồ Washington này rất là nhiều perch, rất là dễ cắn câu luôn. Có 2 lần câu được cá gọi là cá trê để kho. Còn đa phần là perch thì chỉ chiên ăn thôi. Perch thì rất là nhỏ mà nhiều xương. Đây các cặp vợ chồng đi ra đây chèo thuyền cũng rất là vui nè. Bây giờ bọn mình lại lôi snack ra ăn. Anh ăn gì anh? Crispy roll, 12 grand. Xem trong túi mình còn gì nữa nè. Trong này còn hạt dẻ nè. Hạt dẻ đi ăn. Rồi đây là cái gì? Đây là nước dừa. Còn gì nữa ta? Mình còn mang snack gì nữa này. Như còn đây là còn khô bò. Khô bò 100% beef vị teriyaki. Bác này lại được một con cá nữa. Lại một con perch nữa nhỉ. Hai vợ chồng đi câu chung. Mỗi người một cần giống mình đó. Xong đậy lại để chim nó không tới nó ăn. Thuyền kia đẹp quá. Every time we watch the Blazers game, he's like, I'm rooting for the Blazers, and then he sees the Lakers jerseys, and he's like, let's go Lakers. He gets me the yellow right away. He's a traitor. He's born in Portland. You like to take yourself? I didn't see any Teslas today at Polo. Yeah. You saw me, where's that duck say? You want to put your feet in the water? I bet it feels warm. Ra kia là núi lửa Rainier mà lần trước mình đã giới thiệu với mọi người khi mây không che nhìn cả ngọn núi từ hồ rất đẹp. Taking a break. Drinking some of this ginseng here. Is it cool still? Ôi, sắp về đến điểm xuất phát chỗ đậu xe của tụi mình rồi. Trong vòng hơn 3 tiếng, tụi mình đã đi bộ được hơn 10 dặm, khoảng hơn 16 km. Mặc dù ở ngay cạnh đây và đi lại không biết bao lần, nhưng hôm nay mình đã biết được thêm bao điều thú vị về cây cầu 520. Hy vọng mọi người đã biết thêm về kỹ thuật xây cầu nổi tại đây và trải nghiệm một chút thiên nhiên nơi phố thị. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã xem video này và nhớ để lại cho mình một lượt like, subscribe và share video cho người thân, bạn bè khám phá nữa nhé. Hãy nhấn nút chuông để khi mình có video mới thì mọi người là những người đầu tiên chia sẻ niềm vui cùng mình trên kênh T Official. Mọi người có thể theo dõi mình trên trang Facebook và Instagram ở link phía dưới video. Chúc mọi người luôn khỏe để có những hành trình của riêng mình. Tạm biệt và hẹn gặp lại. Bye!